Xin chào tất cả các bạn từ Madagascar, và video tiếp theo này sẽ là một video rất đặc sắc về ẩm thực của quốc gia này. Và trong phần này chúng ta sẽ tìm hiểu về những món ăn đặc sắc và chỉ có ở Madagascar, ví dụ như món chân voi, món bò cạp sống, và đặc biệt chúng ta sẽ tìm hiểu tại sao người dân Madagascar lại rất thích ăn bánh mì Việt Nam và họ ăn món này dưới hình thức nào. Và chúng ta sẽ thử một món mà nếu mà nhìn vào các bạn sẽ nghĩ ngay tới Việt Nam chúng ta, đó là món bánh mì. Bánh mì ở Madagascar là một món rất là phổ biến và có một gì đó cực kỳ giống với Việt Nam chúng ta. Các bạn thấy thì bánh mì ở đây họ kẹp, đây là một loại salad, và đây là mì. Sau đó là cho thêm một loại giống như chả nem của chúng ta vào. Nếu mà muốn có thể cho thêm một chút sốt. Un peu. C'est bon. Bây giờ sẽ ăn thử xem có ngon như bánh mì của Việt Nam chúng ta không. Bánh mì thì rất là giòn. Bánh mì rất là giòn, ngon và tươi. Rau cũng rất là tươi. Và họ chọn gia vị cũng rất là dễ ăn. Tuy nhiên đây là lần đầu tiên mình ăn một bánh mì không phải kẹp thịt mà là kẹp chả nem. Ăn bánh mì này để nhớ một chút về hương vị thức ăn đường phố của Việt Nam. Giá một nửa chiếc bánh mì kẹp này rất là rẻ, chỉ có 1.000 ari. Hai mẹ con có bán hàng rất là thân thiện. Và tuy nhiên các bạn thấy thì bánh mì ở đây dài hơn bánh mì của Việt Nam một chút. Đây là loại bánh mì baguette Pháp. Ngoài các loại bánh mì kẹp chả này thì ở khắp nơi ở thủ đô Tana này, người ta còn bán các loại bánh mì kẹp các loại nhân giống y xì của Việt Nam. Ví dụ đây là kẹp trứng, bánh mì ở Madagascar bạt ngàn có ở khắp nơi. Và đây chúng ta lại chứng kiến thêm một kiểu ăn bánh mì nữa. Họ ăn như một cái món kèm theo với lại cái món mì này. Đây lại là một kiểu ăn bánh mì khác. Đó là bánh mì kèm với lòng dồi. Các bạn có thấy lòng dồi giống y lòng dồi của Việt Nam, không khác một tí nào hết. Có khả năng là cái nhân bên trong này hơi khác một tí thôi, nhưng mà cũng giống y như vậy. Như vậy là riêng ở Madagascar có rất nhiều kiểu ăn bánh mì khác nhau. Còn quán bánh mì của cô gái này mới thực sự là bánh mì pate và giống y xì của Việt Nam. Bánh mì và pate đây. Để chứng tỏ một điều rằng là người Madagascar có thể ăn bánh mì với rất nhiều các loại kẹp khác nhau. Và vẫn chưa hết đâu các bạn ạ. Ở cửa hàng này mình còn phát hiện ra một loại kẹp bánh mì nữa. Đó là kẹp với cá. Như mấy bạn đang làm đây. Bánh mì kẹp nhân cá, có thêm cả chút salad nữa, rau. Để chứng tỏ người Madagascar rất là sáng tạo trong việc làm ra các loại bánh mì khác nhau. Mà có một loại ăn đường phố nữa cũng không mấy xa lạ đối với chúng ta, nhưng mà ở Madagascar đây người ta bán rất là nhiều, kiểu như là một dạng đặc sản ở đây, đó chính là lạc.
Các bạn thấy đây, lạc ở đây chỉ có một loại duy nhất là màu đỏ đỏ như này, và họ đã rang sẵn lên rồi. Và có một cái đặc biệt đấy nữa là lạc ở đây hạt rất là to và ăn rất là ngon. Hạt nào cũng giống như hạt nào, rất là đều đặn. Và giá cũng không rẻ chút nào các bạn ạ. Ví dụ một cái ca nhỏ nhỏ như này giá là 3.000 ari. Lạc này nhắm với bia thì là một sự kết hợp tuyệt vời. Dọc trên phố đây là toàn những người bán đồ ăn đường phố. Và bây giờ chúng ta sẽ vào để tìm hiểu một món cũng rất là đặc trưng của Madagascar. Salam. Đây là món hàu sống. Các bạn có thể mua và ăn ngay trên đường phố. Ăn cùng một loại sốt này. Đây là một món được bán rất nhiều ở khắp nơi ở Madagascar. Các bạn cũng dễ hiểu. Cũng dễ hiểu tại vì Madagascar là có rất nhiều biển, do vậy mà hải sản rất là nhiều. Delicious. Oh. Cái loại sốt này giống như một chai mắm. Bên trong nó có một chút rau. Và giá là 6 con này là 1.000 ari. Món hàu đường phố của Madagascar. Đây là một món ăn tươi sống. Do vậy mà các bạn biết là Lại Ngay Chân là một người có bụng rất là xấu. Thế nên là chắc là khả năng là không dám thử món này mà phải nấu chín. Mặc dù trông rất hấp dẫn và rất là ngon và rất là tươi nữa. Cửa hàng có một cái màu sắc rất sặc sỡ này là bán một loại salad làm bằng xoài. Xoài họ trộn với rất nhiều loại gia vị. Trong này có tiêu, có ớt. Và ở đây còn một món nữa là món me trộn. Ăn cùng muối, sau đó cho một cái loại nước nào đó. Và đây là quán bán, có thể gọi là quán cơm bụi của Madagascar. Đây là một loại món làm bằng bột cùng các loại mì và một số đồ chiên. Và ở đây còn có những cái món rất đặc trưng của Madagascar. Ví dụ đây là cái món lá sắn. Nó đã nghiền ra. Trông không được có màu xanh lắm, bây giờ thành màu đen. Và món thịt gà. Đây là món đậu đỗ và món lòng bò. Tuy nhiên rất tiếc là quán ăn cơm bụi này, quán ăn đường phố này nằm ngay cạnh một con sông ở trung tâm của thủ đô Tà Na và rất là ô nhiễm. Bốc mùi lên rất là nặng. Một xe bán ăn đường phố bán các loại đồ ăn liên quan đến thịt gà. Trong đó có tiết, đầu, cẳng chân, lòng. Và món này, và cái nước luộc gà này họ sẽ ăn cùng với mì spaghetti như một loại súp. Đây là một cửa hàng bán thức ăn đường phố rất là đông khách. Bây giờ chúng ta sẽ thử vào xem là ở đây họ bán món gì mà đông khách như vậy. Các bạn thấy đây, khách hàng vây 4 xung quanh và mỗi người cầm trên tay một cái đĩa hoặc một cái bát. Là ăn rất là ngon lành.
Pat mana terus? Pilih patian jajan aku mah patian jatuh di. Đây là quán bán các loại mì, trong đó có mì spaghetti ăn cùng rau, sốt và một loại giống như một loại chả chiên. Rất là đông khách, mọi người vây kín xung quanh để chờ tới lượt mua. Ada yang dah ciri bu. Rata. Kau di mana yang dah ciri bingung di mana? Di mana yang dah? Pun urusan tenam new fiasa new. Di mana Jurayu? Mana lah sana? Ada apa? Anh bạn này đang gánh hàng đi bán các loại chè, trà làm từ rễ cây, đủ các loại rễ cây để các bạn có thể lựa chọn. Ở đây là các loại trà tốt cho sức khỏe. Trong này còn rất nhiều loại nữa. Bây giờ thử một loại xem là nó ra sao. Wow, một loại trà thảo dược rất là đắng. Tuy nhiên có vị của rễ cây giống như kiểu nhân sâm ấy. Chắc chắn đây là một loại trà rất có lợi cho sức khỏe, tuy nhiên đắng vô cùng. Allah zofis cuci nadi am. Ở đây là một loại trà đường phố như bạn thấy là rất phổ biến, rất thông dụng, đặc biệt là đối với đàn ông. Và đây các bạn nhìn xem mình vừa tìm thấy một cái gì. Bò cạp tươi, và đây là rượu bò cạp. Ở rất nhiều các nước châu Phi và cả ở Việt Nam chúng ta nữa, các loại côn trùng động vật ngâm như này được coi là một loại thuốc rất là quý, đặc biệt là đối với đàn ông. Do vậy mà ở đây họ cũng ngâm rất nhiều loại động vật. À, con này còn họ còn để ăn sống nữa, như các bạn thấy vừa xem cái biểu cảm của anh này. Pork manger. Wow. Vậy là thực sự là họ bán con bò cạp này để ăn sống. Và trước khi ăn này, như các bạn thấy là họ phải vứt cái nọc độc đi. C'est bon, délicieux. Asik kan? Liệu các bạn có đủ can đảm để ăn cái món bò cạp sống này không? Mình chắc là không. Có thể ăn rất nhiều thứ nhưng mà món bò cạp sống như này chắc là xin thôi, xin tạm biệt.
Cô gái này rất là xinh xắn này đang xấu hổ. Cô này đang ngồi làm một công việc là làm sạch cá, cái loại cá rất là nhỏ. Đây là cá rô phi rất là nhỏ. Và để làm món cá rán. Cá đây họ tẩm bột sau đó rán lên. Có thể sau đó họ sẽ mua về để ăn với các cơm chẳng hạn. Hoặc cũng có thể ăn như một loại thức ăn vặt. Cá rất là giòn, rất là ngon. Cửa hàng này còn có món chả nem rất giống nem của Việt Nam. Ở đây là một bằng chứng nữa rằng là món nem là rất phổ biến ở Madagascar. Cửa hàng này trên thực đơn có cả món nem. Có những anh bạn trẻ này là làm nghề bán cà phê dạo. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu và thưởng thức món cà phê của Madagascar. Như vậy là đã xong một cốc cà phê của Madagascar. Rất là tiện lợi, rất là nhanh chóng. Một cốc này giá là 500 ariary, cũng không là quá đắt. Cà phê cũng khá thơm, tuy nhiên hơi ngọt một chút tại vì các bạn thấy họ cho rất nhiều đường vào. Cà phê ở châu Phi họ bán dạo thì rất là nhiều, nhưng mà cái cách họ chế biến này thì rất là độc đáo. Món chúng ta đang xem đó là món sắn. Sắn này được nấu lên như một loại cháo. Maniok. Món này họ ăn với một loại sốt. Sốt để cụ cho từ một cái ca này vào. Sau đó thì cuối cùng là cho thêm rất nhiều đường. Bà cụ bán món này đã khá cao tuổi rồi và cụ phải đội cái này trên đầu để đi bán dạo. Ở đây còn có rất nhiều dâu. Quả dâu chín tím này ngâm đường rồi uống với đá vào mùa hè là một cái thức uống giải khát rất là tuyệt vời. Ngay bên cạnh đó là dâu tây. Dâu tây và dâu ta họ bán cùng nhau. Các bạn không thể đoán được cái gánh hàng mà người này đang vác đi bán đâu. Để mình tiết lộ cho các bạn, đây là mía. Họ đã chặt sẵn ra thành cái khúc tròn nhỏ để cho khách dễ ăn. Một quán ở đường phố cũng rất là đông khách cả bề. Chúng ta sẽ lại vào tìm hiểu xem là quán này bán cái gì. Đây là món ăn của quán này. Một loại như là mì tôm và kèm vào đó là trứng cùng tiết rồi các bộ phận của gà. Giống như một loại phở gà. Trông rất bắt mắt và ngon. Họ bán gan, tiết, thịt gà, cổ cánh. Malagasy. Anh này bảo đây là cái món ăn của Madagascar, đặc trưng của người ở đây. Qua lại đường phố này có những món rất là hầm hố. Các bạn hãy nhìn đây. Đây là tất cả những cái bộ phận của bò và có thể là cả của lợn nữa. Da rồi nội tạng.
Apa aquele kamera? Ada galar nanti. Mari lah galar. Ở đây khách hàng còn thậm chí còn được chọn cái món nào mà mình thích ăn, cái miếng nào mình thích ăn để họ ăn với một loại sốt tương ớt. Đây là một quán cơm bụi cực kỳ đông khách. Cơm bụi là một cái gì đó rất là dân dã. Và ở đây các bạn có thể tìm hiểu thêm về cuộc sống của người dân, xem cách họ ăn uống như thế nào. Và hơn thế nữa là ở ăn cơm bụi này cũng gợi nhớ tới một cái gì đó về Việt Nam. Bài văn hóa ẩm thực đường phố nói chung và văn hóa cơm bụi nói riêng của chúng ta cũng rất là phổ biến. Tu vois qu'il y a de l'eau. Un peu de huile. Oui. Légumes. Légumes, beaucoup de légumes. Des légumes. Merci. Và như bạn thấy thì quán cơm bụi ở đây có phần sạch sẽ một chút so với những cái quán xá ở các quốc gia châu Phi khác. Và điều đặc biệt là cái quán cơm bụi này nữa là đây là một cái xe, cái dạng xe buýt nho nhỏ trong họ dùng để làm quán luôn, và khách ăn ngay trong cái bên trong xe. Cơm bụi của về như rất là phổ biến dành cho những người bình dân, và cô chủ quán này có không ngớt tay để bán hàng cho khách. Nếu các bạn không có đòi hỏi và có nhu cầu quá cao thì ăn đây cũng được. Điều kiện vệ sinh ở đây có thể nói là ok, tạm chấp nhận được. Ít nhất ở đây thì không có ruồi. Các bạn thấy ở bên kia có rất nhiều người ăn cơm bụi, và càng ngày càng có người khách đến. Ăn xong mỗi người sẽ được một bát nước gạo rang. Một món ăn trông rất là kỳ dị mà các bạn có thể tìm khắp nơi trên phố ở thủ đô Tana của Madagascar. Đây là một đặc sản rất đặc biệt của đất nước này, vốn về hình thù khá là kỳ quái. Nếu mà để so sánh thì mình có thể so sánh món này trông giống như một cái chân voi, tại vì nó to thực sự như một cái chân voi về ngoại hình. Nhưng thực chất món này là món gì chúng ta sẽ tìm hiểu ngay bây giờ. Đây thực ra chỉ là một loại đồ ăn ngọt, thành phần là bột gạo làm với nhân lạc, sau đó được cuốn bằng lá chuối bên ngoài. Người rất là thơm, có mùi của lá chuối đương nhiên rồi, và cái mùi của lạc ấy rất là nậy và rất là mạnh. Mọi người tập trung vào xem tại vì tò mò. Và khi bán họ cắt thành cái lát rất là mỏng như này. Koba Malagasy. Các bạn thấy là những người ở gần đây họ hiếu kỳ đến xem, nhưng họ cũng rất là hiếu khách và họ đã chỉ họ hướng dẫn, họ chỉ bảo cho mình biết đây là cái món gì, và đây là một đặc sản của Madagascar rất là nổi tiếng. Koba Malagasy. Bây giờ đến tiết mục thử xem cái món này ăn nó ra sao. Thơm ngon, và có một điều rất là ngạc nhiên là không hề ngọt lắm, hơi thoảng thoảng vị ngọt thôi, rất là dễ chịu, và cái mùi cũng rất là thơm. Phải nói là rất là ngon đấy các bạn ạ. Mùi thơm và mùi ngậy của lạc quyện với lại cái mùi của gạo và mùi lá chuối
tạo thành một cái sự kết hợp khá là thú vị. Và món ăn này rất là ngon nữa. Trông không đẹp mắt lắm nhưng mà ăn rất là ngon và bùi. Chắc chắn là món là các bạn phải thử khi tới đây. Các bạn thấy ngoại hình có cái gì đó khá giống với bánh chưng của Việt Nam. Và những cái món này chắc là phải luộc khá là lâu. Rất độc đáo, thú vị và rất đặc trưng cho Madagascar. Très bon. Oui. C'est délicieux. São. Très délicieux. Ici é Cuba Malagasy. Tiro. Machiru. Machiru. Machiru is Malagasy. Machiru. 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 Macachu tiếng Madagascar của nó là rất ngon. Và món này người ta bán như một loại đồ ăn ngọt, ăn vặt. Các bạn có thể tìm thấy khắp nơi ở thủ đô Tana. Ví dụ như chú này chẳng hạn.